Xin chào các tín đồ của Thánh Bữa Review. Hôm nay, tôi sẽ dắt các bạn theo một trải nghiệm cực nóng, theo cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng. Không phải nắng nhẹ đâu, mà là cái nắng giữa trưa Đà Nẵng, tận 33 đến 34 độ C, kiểu nắng có thể làm trứng chín ngay trên nắp xe máy. Vậy mà tôi, với tâm hồn mộng mơ và da hơi sạm nhẹ, vẫn quyết định giao bộ lên cầu Rồng, như một kẻ mộng mị đi tìm chút thi vị trong giữa buổi trưa chói chang. Bạn nghĩ giữa trưa nắng thì có gì thơ mộng? Cứ bình tĩnh, vì cầu Rồng ban ngày không hề tĩnh lặng, mà là một bức tranh chuyển động sống động, lấp lánh ánh sáng và tiềm ẩn một vẻ đẹp, chỉ hiện ra khi bạn đủ kiên nhẫn để nhìn thật kỹ. Ồ, gì vậy? Thằng em sinh cùng năm, cùng tháng, cùng bà ngoại, nhưng khác mẹ của tôi đây mà. Nó làm gì ở đây? Nó đang tạo dáng để chụp hình check-in. Trông nó rất trẻ trung và đẹp trai, và cũng rất giống Thánh Bữa Review. Anh em và mọi người nghĩ sao? Hãy để lại bình luận bên dưới. Nhưng nội dung hôm nay không nói về cậu ấy, mà nói về cầu Rồng ở Đà Nẵng, một biểu tượng của thành phố đáng sống nhất Việt Nam. Bạn có biết không, mỗi thời điểm trong ngày, ánh sáng sẽ vẽ lên cầu Rồng một màu sắc khác nhau. Vào buổi sáng muộn như 10 giờ 45 phút, nắng vàng như mật rót đậy lên đầu rồng chi tiết được thiết kế mô phỏng theo rồng thời Lý tạo nên dáng vẻ uy nghi mà vẫn đầy nghệ thuật. Những chiếc xe máy lướt qua để lại vệt gió nóng, nhưng mỗi lần dừng chân dưới bóng đâm là như đang bước sang một thế giới khác, nơi gió từ sông Hàn mát rượi lên vào áo, khiến lòng người cũng dịu lại. Giữa nhịp sống hối hả, cầu Rồng dường như là nơi mọi người cho phép mình chậm lại một chút. Đằng xa kia là tượng cá chép hóa rồng. Tượng cá chép hóa rồng nằm trên đường Trần Hưng Đạo, Đà Nẵng. Đây là một điểm du lịch độc đáo, nằm ở phía đông của sông Hàn và giữa cầu Rồng Đà Nẵng và cầu sông Hàn. Không gian tại đây rất đẹp mắt, bao quát cảnh đẹp toàn thành phố và các dòng sông chảy qua. Đây cũng là một trong những địa điểm du lịch ở Đà Nẵng mà bạn không nên bỏ qua. Cầu Rồng Đà Nẵng là một trong những biểu tượng du lịch nổi bật của thành phố sông Hàn. Với thiết kế độc đáo mô phỏng hình ảnh rồng thời Lý, cây cầu độc bản chỉ có ở Đà Nẵng này không chỉ là công trình giao thông quan trọng mà còn mang giá trị văn hóa, lịch sử, kiến trúc sâu sắc. Cầu Rồng Đà Nẵng xây dựng năm nào? Đây là câu hỏi mà nhiều người tìm kiếm khi nhắc đến công trình biểu tượng của Đà Nẵng. Cầu được khởi công xây dựng vào ngày 19 tháng 7 năm 2009 và chính thức khánh thành vào ngày 29 tháng 3 năm 2013. Theo số liệu chính thức, cầu Rồng Đà Nẵng dài 666 m, rộng 37,5 m, gồm 6 làn xe giúp lưu thông thuận tiện giữa các khu vực. Cầu Rồng không chỉ là một cây cầu hiện đại mà còn mang nhiều ý nghĩa biểu tượng sâu sắc. Hình ảnh con rồng vàng mạnh mẽ vươn ra biển Đông thể hiện khát vọng phát triển thịnh vượng của Đà Nẵng, một thành phố năng động đang vươn lên trở thành trung tâm du lịch và kinh tế hàng đầu miền Trung. Xin thưa, có ai lại đi bộ giữa trưa nắng? Chính là tôi. Có lẽ nhiều người sẽ bảo tôi là điên khùng và dại khờ. Dạ vâng, xin thưa với mọi người và các anh em rằng dạo bộ giữa nắng giúp tôi thấy rõ và hiểu rõ hơn về cây cầu này. Từng vết sơn bạc màu cho thời gian, từng vết bóng đổ từ thân rồng xuống mặt đường, tất cả như một lời nhắc nhở. Cái đẹp không chỉ nằm trong sự hoàn hảo, mà còn trong những chi tiết bình dị và chân thực. Cầu Rồng ban ngày mang một vẻ đẹp rất khác. Khi ánh nắng tràn lên từng mắt vảy thép vàng rực, thân rồng như được dát vàng thật lấp lánh dưới trời cao.
Những đường cong uốn lượn của nó không chỉ là kỹ thuật kiến trúc, mà như làn sóng nhấp nhô trên biển, gợi nên hình ảnh một sinh vật thần thoại đang thảnh thơi nghỉ ngơi giữa phố thị ồn ào. Với tôi, cầu Rồng như đang kể lại những câu chuyện cổ xưa, về thành phố trẻ đầy khát vọng, về dòng sông Hàn chảy không ngừng và cả những ước mơ vươn ra biển lớn. Nắng chiếu gắt, mồ hôi định ướt lưng áo nhưng tôi không thấy khó chịu. Trái lại, tôi thấy mình đang sống thật rõ ràng trong từng khoảnh khắc. Cầu được khánh thành vào ngày 29 tháng 3 năm 2013, nhân dịp kỷ niệm 38 năm ngày giải phóng thành phố Đà Nẵng. Có thể nói, cầu Rồng chính là một món quà vô cùng ý nghĩa mà thành phố được nhận được vào một ngày lễ quan trọng như vậy. Thiết kế của cầu Rồng đã lồng ghép khá nhiều câu chuyện, dấu hiệu gắn liền với những bước tiến trong lịch sử của nghệ thuật kiến trúc của thành phố. Cầu Rồng Đà Nẵng có thiết kế đặc biệt với hệ thống vòm thép mô phỏng hình dáng rồng thời Lý. Đây là một trong những điểm nhấn kiến trúc giúp cây cầu trở nên khác biệt so với bất cứ cây cầu khác tại Việt Nam. Ngoài ra, hệ thống đèn LED chiếu sáng đổi màu vào ban đêm càng làm tăng thêm vẻ đẹp huyền ảo, tạo nên những hình ảnh cầu Rồng Đà Nẵng vô cùng ấn tượng. Thời gian cầu Rồng phun lửa và nước bắt đầu vào lúc 21 giờ các ngày thứ Sáu, thứ Bảy, Chủ nhật hàng tuần và các ngày lễ lớn. Nói đến hiện tại thì cầu Rồng chính là cây cầu có kiến trúc độc đáo nhất Việt Nam. Đóng vai trò quan trọng trong giao thông, là con đường ngắn nhất nối sân bay quốc tế Đà Nẵng với các trục đường chính. Không chỉ có ý nghĩa trong giao thông, cầu Rồng còn là biểu tượng mới của thành phố, với kiến trúc mô phỏng hoàn hảo con rồng thời Lý đang uốn lượn, chuẩn bị vươn mình bay ra biển. Do đó, cầu Rồng chính là một biểu tượng gắn liền với thành phố Đà Nẵng, thể hiện sự vươn lên, sự đổi mới cũng như động lực ngày càng phát triển của người dân nơi đây. Cầu Rồng không chỉ là cây cầu, nó là một bản tuyên ngôn sống động của một thành phố đang phát triển, mạnh mẽ, sáng tạo nhưng vẫn giữ vững cội nguồn. Với công nghệ hiện đại đến từ các kỹ sư quốc tế, phối hợp cùng hình tượng rồng truyền thống Việt Nam, cầu là lời cam kết rằng Đà Nẵng sẽ phát triển, nhưng không quên mình là ai. Trong cái nóng trưa nay, tôi không thấy bức bối, tôi thấy một nguồn năng lượng đang chuyển động khắp nơi, từ dòng người qua lại, từ dòng xe chạy nhanh, từ ánh nắng chiếu rọi và từ chính con rồng vàng nằm ngang bầu trời. Và rồi tôi chợt nhận ra không phải cái nắng khiến người ta mệt mỏi, mà chính là khi ta không còn niềm tin vào vẻ đẹp quanh mình. Ở cầu Rồng, mỗi người dù chỉ là một chấm nhỏ trong bức tranh, cũng đang góp phần tạo nên một tổng thể sống động và truyền cảm hứng. Tôi đứng lại, tay che trán, mồ hôi chảy như suối nhỏ, và nghe tiếng rồng trong tâm tưởng nói, nóng đấy, nhưng cũng là lúc sự sống rực rỡ nhất. Không sai, giữa nắng, cây xanh vẫn vươn lên, người người vẫn bước tiếp, còn Đà Nẵng thành phố trẻ vẫn không ngừng biến đổi. Cầu Rồng nhắc tôi rằng, sức sống không đến từ thời tiết, mà từ cách ta đón nhận nó. Có người né nắng, có người than phiền, nhưng cũng có người thấy trong nắng là cơ hội để sống trọn vẹn, để cảm nhận rõ hơn từng chuyển động của thành phố thân yêu này. Dù là ban đêm lung linh hay giữa trưa nóng rực, cầu Rồng vẫn vững chãi, sừng sững như biểu tượng của niềm tin và khát vọng. Dạo bộ giữa trưa là một trải nghiệm đặc biệt, nơi ta không chỉ thấy được nét đẹp bề ngoài, mà còn nghe được câu chuyện thầm lặng mà thành phố này đang kể.
Thánh bựa hôm nay vẫn không bựa vì cái nắng 34 độ đã khiến tôi tỉnh hẳn. Tỉnh để nhận ra, cầu Rồng, dù dưới ánh đèn hay ánh mặt trời, vẫn là một nơi đáng để đi, để đứng, để cảm và để yêu thêm một Đà Nẵng đang ngày càng rạng rỡ.